Đèo Tăng Quái dài 11 km, cách thành phố Điện Biên Phủ khoảng 40 km về phía Tây, nằm trên trục đường huyết mạch quốc lộ 279, được thiên nhiên ưu ái ban tặng vẻ đẹp huyền cổ, uốn lượn trong mây trời, núi non. Sương giăng hòa quyện dày đặc hai mái đèo của dãy Pu Cha Phả, vách thân trời của huyện Mường Ảng. Từ đỉnh Tăng Quái đổ đèo theo hướng Điện Biên, Mường Ảng chính là đoạn đường lý tưởng để ngắm biển mây. Những ngọn núi đứng cạnh nhau tạo thành chỉnh thể một khuôn mặt thiếu nữ đang ngủ say giữa bồng bềnh sương khói mây trời. Bên kia thung lũng Ảng Nưa nhìn lại, khuôn mặt và vẻ đẹp thanh tú của thiếu nữ càng rõ ràng, chi tiết hơn. Vẻ đẹp kỳ thú của thiên nhiên với khuôn mặt người thiếu nữ này đã trở thành biểu tượng của huyện Mường Ảng. Vào sáng sớm, sương mù lắng động trong thung lũng tạo nên biển mây bồng bềnh trắng xóa, chỉ lộ ra những đỉnh núi thấp thoáng e ấp. Khi mặt trời dần nhô lên, ánh nắng xuyên qua làn mây tạo nên những vệt sáng lan tỏa, khiến biển mây được tô điểm thêm những sắc vàng. Phía trên là nền trời xanh biếc, khung cảnh càng thêm lãng mạn và đầy thơ mộng.